tình trạng quan hệ mới của Triệu Lệ Dĩnh đã được tiết lộ. Lưu Đại Chuỗi cho rằng nữ đạo diễn đã lẩn trốn để bảo vệ sự nghiệp và giữ kín chuyện riêng tư. Triệu Lệ Dĩnh thực sự xứng đáng với danh hiệu người có sức ảnh hưởng hàng đầu. Dù là sự nghiệp hay đời tư, chỉ một chút ít cũng có thể gây ra tranh cãi lớn trên mạng. Mối quan hệ trước đây của cô với Phùng Thiệu Phong đã làm tổn hại đáng kể hình ảnh công chúng của cô. Không lâu sau khi phủ nhận việc mang thai, cô tuyên bố mình đã sinh con. Do vụ lừa dối trước đó, nhiều cư dân mạng đã không tin cô Triệu khi cô phủ nhận mối quan hệ với một đạo diễn vào nửa đầu năm 2025. Nỗ lực ban đầu của bà Triệu nhằm bác bỏ những tin đồn không những không đạt được kết quả tốt mà còn đẩy bà vào tình thế khó xử, buộc bà phải nghỉ việc một thời gian dài. Chỉ 6 tháng sau khi công khai phủ nhận mối quan hệ của mình, nhiếp ảnh gia nổi tiếng Lưu Đạt Chui đã tiết lộ tình trạng mối quan hệ hiện tại, chứng minh rằng mọi chuyện đã được dự báo từ trước. Kể từ sự việc đó, cô Trao trở nên kín đáo và thận trọng hơn, sợ bị bắt quả tang làm điều gì sai trái. Có lẽ chính vì thái độ của cô Triệu mà các tay săn ảnh không có gì để đăng tải, nên Lưu Đại Chui mới bắt đầu livestream để nói về vấn đề này. Lưu Đại Chui cho biết gần đây bà Trao thường xuyên đưa con ra ngoài, và vì nguyên tắc không chụp ảnh trẻ em nên họ đã giảm số lần chụp ảnh bà ấy. Nếu nhất thiết phải chụp ảnh, họ sẽ chọn thời điểm cô Triệu ra ngoài một mình. Nhưng kể từ lần cô chụp ảnh vị đạo diễn đó, cô ấy rất khó có thể gặp lại ông ta. Cô Triệu cũng sẽ điều chỉnh lộ trình khi ra ngoài để tránh xuất hiện trước ống kính paparazzi nhiều nhất có thể. Ngay cả khi cô ấy gặp đạo diễn, paparazzi cũng sẽ không biết. Phùng Thiệu Phong không ngờ rằng, chỉ vài ngày trước Tết Nguyên đán, Triệu Lệ Dĩnh, 38 tuổi, lại bất ngờ tạo nên một cú lật ngược tình thế trong dư luận. Trong khi Dương Mịch vướng vào vụ tranh cãi về việc giành chỗ ngồi, Triệu Lệ Dĩnh lại âm thầm lấy lại được sự chú ý của công chúng. Ở tuổi 38, cô một lần nữa chứng minh tài năng của mình với bộ phim truyền hình mới, Thị trấn nhỏ. Sự kiện lớn, từ một nhân vật gây tranh cãi trở thành người được ca ngợi rộng rãi trên mạng. Cô đã dùng công việc của mình để rũ bỏ hình ảnh trước đây, và bất chấp việc ly hôn, sự nghiệp của cô chỉ ngày càng thăng hoa, trở thành một ví dụ điển hình về sự chuyển mình thành công nhất trong số các nữ diễn viên thế hệ sau năm 1985. Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán, ngành giải trí Trung Quốc đang rộn ràng với việc các ngôi sao gửi lời chúc tốt đẹp và tạo nên sự chú ý. Không ai có thể ngờ rằng Triệu Lệ Dĩnh, 38 tuổi, lại bất ngờ tạo nên một sự đảo ngược tình thế ngoạn mục trong dư luận những ngày qua. Những tranh cãi trong quá khứ đã dần lắng xuống và dư luận trên mạng về cô ấy ngày càng tích cực. Ngay cả chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong, có lẽ cũng không ngờ đến tình hình này. Điều bất ngờ hơn nữa là diễn biến này có liên quan mật thiết đến vụ bê bối, tranh giành ghế gần đây của Dương Mịch. Dương Mịch gần đây rất nổi tiếng, nhưng phần lớn sự nổi tiếng đó mang tính tiêu cực, chủ yếu là do vụ việc gây tranh cãi, giành chỗ ngồi. Sự việc xảy ra tại một sự kiện lớn của thương hiệu. Ban tổ chức sự kiện đã sắp xếp chỗ ngồi cho khách mời và mỗi chỗ ngồi đều được đánh dấu rõ ràng. Tuy nhiên, một sự cố bất ngờ đã xảy ra tại chỗ. Một số cư dân mạng đã chụp ảnh đội ngũ của Dương Mịch dường như không hài lòng với cách sắp xếp chỗ ngồi ban đầu và tạm thời sắp xếp lại chỗ ngồi, chiếm lấy những chỗ ngồi tốt nhất gần vị trí trung tâm vốn thuộc về những khách mời khác. Tin tức này ngay lập tức gây ra làn sóng phẫn nộ trên mạng, với cư dân mạng bàn tán không ngừng. Một số người cho rằng, với tư cách là một nhân vật gạo cội trong ngành giải trí, hành động của Dương Mịch không xứng tầm với cô, thể hiện sự thiếu tôn trọng đồng nghiệp và thiếu lịch sự. Số khác lại cho rằng ngành giải trí rất coi trọng địa vị và có lẽ ban tổ chức sự kiện đã thay đổi vào phút cuối nên Dương Mịch không thể bị đổ lỗi hoàn toàn. Bất kể sự thật là gì, vụ tranh cãi, giành chỗ ngồi này đã ảnh hưởng rất lớn đến hình ảnh công chúng của Dương Mịch. Nhiều người vốn đã cảm thấy Dương Mịch quá coi trọng danh tiếng và địa vị, không đủ kín đáo. Vụ tranh cãi này càng làm sâu sắc thêm ấn tượng đó, khiến nhiều người ngoài cuộc quay lưng lại với cô và chỉ trích cô quá ham muốn thu hút sự chú ý. Trong khi Dương Mịch vướng vào tranh cãi về việc tranh giành chỗ ngồi và danh tiếng bị ảnh hưởng, Triệu Lệ Dĩnh lại bất ngờ được cư dân mạng lấy ra để so sánh và danh tiếng của cô dần được cải thiện. Trước đó, danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh luôn rất gây tranh cãi. Một số người ngưỡng mộ tính cách giản dị và chăm chỉ của cô ấy. Xuất thân từ vùng nông thôn, không có kinh nghiệm gì, cô ấy đã vươn lên từ những vai phụ trở thành ngôi sao hàng đầu, thủ vai nhiều nhân vật kinh điển. Cô ấy thực sự là một người nghiện công việc. Tuy nhiên, một số người chỉ trích cô, cho rằng diễn xuất của cô cứng nhắc, chỉ có thể đóng những vai ngây thơ và trong sáng, thiếu trí tuệ cảm xúc và không biết cách ăn nói phù hợp trước công chúng. Thậm chí có người còn chỉ trích ngoại hình và cách ăn mặc của cô, cho rằng cô không có khí chất tốt. Đặc biệt là gần đây, ngay cả trước khi bộ phim mới của cô ấy được phát sóng, nhiều tài khoản tiếp thị đã cố tình bôi nhọ cô ấy, nói rằng cô ấy kiêu ngạo và không hợp tác với đoàn làm phim, khiến danh tiếng của cô ấy bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Tuy nhiên, trong vài ngày Dương Mịch vướng vào bê bối, cư dân mạng đã phát hiện ra rằng Triệu Lệ Dĩnh và Dương Mịch hoàn toàn khác nhau. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã tham dự nhiều sự kiện,
và cô luôn giữ thái độ kín đáo, cho dù đó là những buổi dạ tiệc quy mô lớn hay các sự kiện quảng bá thương hiệu. Trong suốt sự kiện, cô ấy không hề tranh giành chỗ ngồi, dù được xếp chỗ ở đâu, cô ấy cũng bình tĩnh chấp nhận. Cô ấy cũng rất lịch sự với nhân viên và đồng nghiệp. Cô ấy luôn mỉm cười suốt sự kiện, lặng lẽ làm việc của mình mà không tranh cãi hay cạnh tranh. Hơn nữa, trong giai đoạn này, cô không quảng bá bản thân quá mức hay tạo ra những scandal mà tập trung vào công việc. Sau khi bộ phim truyền hình mới, Những điều lớn lao ở một thị trấn nhỏ, ra mắt, nó đã nhận được cả sự đánh giá cao từ giới phê bình lẫn sự yêu thích của công chúng, càng giúp cô lấy lại được thiện cảm của khán giả. So với hình ảnh gây chú ý rầm rộ của Dương Mịch, cư dân mạng ngày càng cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh giản dị và dễ gần hơn, không hề có vẻ hào nhoáng của người nổi tiếng, tạo nên sự tương phản rõ rệt với hình ảnh gây chú ý rầm rộ của Dương Mịch. Những người ban đầu chỉ trích Triệu Lệ Dĩnh dần gạt bỏ định kiến và bắt đầu thừa nhận sự chăm chỉ và tính cách khiêm tốn của cô. Những người vốn đã yêu mến cô thì nhân cơ hội này lên tiếng bênh vực, khen ngợi phẩm chất và thái độ của cô. Chỉ trong vài ngày, danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn thay đổi, từ chỗ bị chỉ trích gay gắt trở thành nhận được phần lớn đánh giá tích cực trên mạng. Hiện tại, tình hình của Triệu Lệ Dĩnh đã tụt hậu rất xa so với Dương Mịch. Nhắc đến Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, cả hai đều là những nữ diễn viên hàng đầu sinh năm 1980. Sau nhiều năm hoạt động trong ngành, họ thường xuyên được cư dân mạng so sánh, và sự phát triển sự nghiệp cũng như tình trạng cá nhân của cả hai thường xuyên được bàn tán cùng nhau. Trước đây, cả hai đều có những thế mạnh khác nhau trong sự nghiệp. Dương Mịch nổi lên như một hiện tượng với các tác phẩm như Cung Điện và Tình Yêu Vĩnh Cửu, sớm khẳng định vị thế ngôi sao hàng đầu của mình. Hơn nữa, cô ấy có óc kinh doanh tốt, bên cạnh diễn xuất, cô ấy còn thành lập công ty riêng, ký hợp đồng với nhiều nghệ sĩ và luôn có giá trị thương mại cao. Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng nhờ các tác phẩm như Hoa Hành Trình và Mộng Lan, đi theo con đường của một nữ diễn viên tài năng và tích lũy danh tiếng qua các tác phẩm của mình. Mặc dù nổi tiếng muộn hơn Dương Mịch một chút, nhưng cô ấy có sức hút lâu dài và lượng người hâm mộ rất đông đảo. Nhưng giờ đây, chỉ vài ngày trước Tết Nguyên đán, hai bên đang ở trong những hoàn cảnh hoàn toàn khác nhau và khoảng cách ngày càng trở nên rõ rệt. Chúng ta hãy bắt đầu với Dương Mịch. Bên cạnh những tranh cãi gần đây về việc tranh giành chỗ ngồi, sự nghiệp của cô ấy cũng đang gặp phải trở ngại. Mặc dù vẫn là một ngôi sao hàng đầu với độ nổi tiếng cao và vô số hợp đồng quảng cáo cũng như sự kiện, cô ấy vẫn chưa có một tác phẩm thực sự đột phá nào trong những năm gần đây. Những bộ phim truyền hình trước đây cô tham gia, dù là phim cổ trang hay phim hiện đại, đều chỉ nhận được những đánh giá trung bình, và tỷ lệ người xem cũng không khả quan. Một số cư dân mạng thậm chí còn phàn nàn rằng kỹ năng diễn xuất của cô không được cải thiện và cô vẫn dậm chân tại chỗ, chỉ đóng vai chính mình trong mọi vai diễn mà không có chút nhập vai nào. Hơn nữa, các vai diễn của cô ấy khá hạn chế, chủ yếu là phim thần tượng và phim cổ trang, khiến cô ấy khó có thể đột phá và quá trình chuyển mình của cô ấy không được suôn sẻ. Mặc dù cô ấy đã thử sức với một số tác phẩm hiện thực, chẳng hạn như Sự ra đời của vạn vật, cô ấy đã tăng cân và xuất hiện trên màn ảnh mà không trang điểm, đồng thời luyện tập giọng địa phương, nhưng hiệu quả không được tốt lắm. Cô ấy vẫn không thể rũ bỏ ấn tượng rằng mình nổi tiếng hơn là tài năng. So với Dương Mộng, Triệu Lệ Dĩnh hiện đang có sự tiến bộ vượt bậc, cả về sự nghiệp lẫn đời sống cá nhân, cô đều đang ở đỉnh cao. Ở tuổi 38, cô ấy không những không bị ràng buộc bởi tuổi tác mà còn ngày càng trở nên quyến rũ hơn, và tính cách cũng được cải thiện rất nhiều. Cô ấy đã rũ bỏ vẻ ngoài mộc mạc trước đây và trở nên thanh lịch và điềm tĩnh. Bộ phim truyền hình mới của cô, Những điều lớn lao ở một thị trấn nhỏ, vừa ra mắt và lập tức trở thành một hiện tượng. Trong phim, cô vào vai Lý Khâu Đình, một cán bộ bình dân, hoàn toàn trái ngược với hình tượng trước đây của cô. Với mái tóc ngắn gọn gàng và trang phục lao động giản dị, cô rũ bỏ vẻ đẹp thần tiên của trang phục cổ trang và sự sang trọng của thành thị, thể hiện một cách sâu sắc hình ảnh nữ cán bộ trở về từ nước ngoài và ổn định cuộc sống ở vùng quê. Bên cạnh bộ phim truyền hình mới này, các tác phẩm của Triệu Lệ Dĩnh trong những năm gần đây đều nhận được nhiều lời khen ngợi. Từ Hạnh phúc vạn nhà đến Gió nửa hè, và giờ là Chuyện lớn ở tiểu thị trấn, cô đã khẳng định vị thế của mình trên con đường diễn xuất hiện thực, phá vỡ mọi định kiến với từng tác phẩm, hoàn toàn rũ bỏ danh hiệu ngôi sao câu view và trở thành một nữ diễn viên tài năng được công nhận. Sự khác biệt giữa hai người giờ đây đã quá rõ ràng, và những thành tựu của Triệu Lệ Dĩnh ngày hôm nay không thể tách rời khỏi nhiều năm tháng nỗ lực và kiên trì của cô. Lúc này, người ngạc nhiên nhất có lẽ là chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong. Cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã gây xôn xao dư luận trong giới giải trí. Thời bấy giờ, hai người trở thành bạn bè thông qua diễn xuất và đã hợp tác trong các tác phẩm như Tôn Ngộ không 3 và Mệnh danh Minh Lan. Họ thường xuyên tương tác cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời và được nhiều cư dân mạng yêu mến. Năm 2018, cả hai bất ngờ tuyên bố kết hôn, và không lâu sau đó, họ đã có con. Vào thời điểm đó, nhiều người cho rằng họ sẽ sống hạnh phúc mãi mãi và trở thành cặp đôi mẫu mực trong ngành giải trí. Thật bất ngờ,
Vào năm 2021, cả hai đột ngột tuyên bố ly hôn trong hòa bình. Không có cuộc tranh chấp công khai ồn ào hay những cuộc cãi vã gay gắt, họ chỉ đơn giản là kết thúc cuộc hôn nhân một cách lặng lẽ, lựa chọn sống cuộc sống riêng và cùng nhau nuôi dạy con cái. Trong giai đoạn đầu ly hôn, nhiều người không lạc quan về Triệu Lệ Dĩnh, cho rằng cô sẽ khó có thể khẳng định vị thế của mình trong ngành giải trí khi là một người phụ nữ nuôi con một mình. Hơn nữa, danh tiếng của cô lúc đó không mấy tốt đẹp và sự nghiệp của cô cũng gặp phải một số trở ngại. Nhưng Phùng Thiệu Phong không ngờ rằng Triệu Lệ Dĩnh lại không hề nản lòng sau khi ly hôn. Thay vào đó, cuộc sống của cô ngày càng tốt đẹp hơn, sự nghiệp thăng tiến vượt bậc, danh tiếng cũng được khôi phục. Giờ đây, cô không còn là cô gái nhỏ cần dựa dẫm vào người khác mà đã trở thành một ngôi sao hàng đầu quyền lực, có thể tự lập. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dồn toàn bộ tâm sức vào công việc và con cái. Cô không chìm đắm trong nỗi buồn ly hôn, cũng không làm ầm ĩ về chuyện này. Thay vào đó, cô bình tĩnh lại, trau dồi kỹ năng diễn xuất và lựa chọn những kịch bản chất lượng cao. Hơn nữa, cô ấy rất sáng suốt trong các mối quan hệ. Khi vướng vào tin đồn trước đây, cô ấy không dùng những lời lẽ mơ hồ để né tránh vấn đề, mà thay vào đó trực tiếp chấm dứt chủ đề bằng một câu trả lời ngắn gọn và rõ ràng, không để lại chỗ cho những suy đoán từ bên ngoài. Thái độ này đã giúp cô ấy nhận được nhiều sự công nhận hơn từ cư dân mạng. Ngược lại, sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong lại khá trầm lắng kể từ khi ly hôn. Sau khi ly hôn, ông tham gia một số bộ phim nhưng hầu hết đều nhận được phản hồi không mấy tích cực. Không bộ phim nào thành công vang dội, cả về doanh thu phòng vé lẫn đánh giá của giới phê bình. Ông dần dần biến mất khỏi tầm mắt công chúng. Hơn nữa, danh tiếng của ông ta không được cải thiện nhiều và thỉnh thoảng ông ta lại gây tranh cãi về những vấn đề nhỏ nhặt, dẫn đến việc công chúng ít quan tâm đến ông ta hơn. Giờ đây, chỉ vài ngày trước Tết Nguyên đán, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ thay đổi hình tượng trước công chúng. Bộ phim truyền hình mới của cô trở thành hit, sự nghiệp thăng tiến rực rỡ và cô đã trở thành nữ diễn viên hàng đầu trong thế hệ diễn viên sinh sau năm 1985. Tình hình này có lẽ là điều mà Phùng Thiệu Phong không ngờ tới. Lưu Đại Chui cho biết các tay săn ảnh nhanh chóng nhận thấy tình huống này và đến hỏi anh. Họ đoán rằng lý do anh không gặp đạo diễn là vì anh sợ hãi. Có lẽ điều anh ấy lo sợ là danh tiếng của mình sẽ lại tụt dốc không phanh và sự nghiệp của anh ấy sẽ bị ảnh hưởng theo đó, vì anh ấy cũng là một đạo diễn. Mặc dù Lưu Đại Chui không nói rõ liệu cô Triệu có bạn trai hay không, nhưng lời nói của ông ngụ ý rằng mối quan hệ giữa cô và vị đạo diễn này có thể là thật. Bất kể sự thật về cô Triệu và vị đạo diễn đó là gì, hy vọng rằng giới săn ảnh sẽ bớt chú ý đến đời tư của người nổi tiếng và không gây áp lực quá lớn lên cô Triệu. Cô ấy sẽ tự do bày tỏ quan điểm của mình nếu muốn.